Hello mọi người, tụi mình là Chanh và Quýt đây. Hôm nay tụi mình sẽ vẫn dành cả ngày để vòng quanh thành phố Paris tiếp nhé. Nhìn từ đằng xa thì chắc các bạn cũng đã đoán được địa điểm tiếp theo tụi mình tới là gì rồi nhỉ? Đúng rồi đấy, đây chính là cung điện Versailles. Là một biểu tượng của quyền lực tối cao của triều đại phong kiến Pháp, là nơi ở của các vua Pháp từ Louis XIII đến đời vua Louis XVI. Vị trí của lâu đài Versailles nằm cách thủ đô Paris khoảng 20 km về phía tây. Nếu xét về độ nguy nga lộng lẫy của nó thì không thể bàn cãi. Versailles là một cung điện rộng 67.000 mét vuông, gồm có trên 2.000 phòng và một vườn hoa rộng 815 hecta, được mệnh danh là một trong những lâu đài đẹp và lớn nhất trên thế giới. Ngoài cung điện lộng lẫy đồ sộ, Versailles còn nổi tiếng với hệ thống vườn và hồ nước, có khoảng 55 hồ và bể nước, 600 vòi phun nước và 35 km kênh đào. Versailles cũng là nơi chứng kiến việc ký Hòa ước Versailles kết thúc Thế chiến thứ nhất. Vào đời vua Louis XIV, vì muốn chứng tỏ ông là một đấng quân vương quyền lực và không cần tường rào hào sâu bảo vệ, cho nên cung điện Versailles không có thành lũy bao quanh. Hôm nay thì đường phố Paris hơi đông một chút bởi vì hôm nay là cuối tuần mà, cho nên tất cả mọi người dân ở Paris và các vùng lân cận của Pháp đều đổ dồn về nó để mà dành ngày nghỉ cuối tuần của mình ở đây. Nên là cũng chỉ có thể nhìn tháp Eiffel từ xa xa như thế này thôi. Nếu đã tới Paris thì không thể bỏ qua chuyên mục mua sắm ở Lafayette. Ở đây tập trung bán các hàng xa xỉ phẩm miễn thuế cho người nước ngoài. Nhìn nhẹ nhàng vậy thôi chứ nãy giờ tụi mình chạy xì khói luôn á. Để cho kịp chuyến tàu không thôi là phải đợi chuyến sau mất. Du thuyền trên sông Seine là một trải nghiệm mà bạn không thể bỏ qua được khi tới thành phố Paris. Bởi vì khi ngồi trên du thuyền thì bạn có thể thấy được hết tất cả các địa điểm du lịch nổi tiếng ở thành phố này. Để coi, bây giờ đã 4 giờ chiều rồi đó mà nắng vẫn gay gắt như là 2 giờ chiều vậy đó mọi người. Bởi vậy phải chống nắng nha. Dòng sông Seine dài hơn 770 km, chảy qua nhiều khu vực hành chính của Pháp. Nổi tiếng nhất chính là đoạn chảy qua thành phố Paris.
Wow, bây giờ mới thấy cận cảnh tháp Eiffel nè. Tháp Eiffel được hoàn thành xây dựng vào năm 1889 và được đặt theo tên kiến trúc sư Gustave Eiffel sau khi công ty của ông thiết kế và xây dựng công trình này. Mục đích ban đầu khi xây dựng tháp Eiffel là Pháp muốn phô trương mình là một cường quốc công nghiệp với kỹ thuật luyện gan sắt thép hàng đầu. Vì tháp được làm hoàn toàn bằng sắt, cho nên chiều cao của tháp sẽ bị ảnh hưởng khi nhiệt độ thay đổi. Vào mùa hè thì tháp Eiffel cao hơn khoảng 17 cm, và vào mùa đông, độ cao của tháp giảm từ 10 đến 20 cm. Ban đầu khi biết tên tháp Eiffel được xây dựng thì người dân phản đối dữ lắm, bởi vì họ cho rằng nó chỉ là một cục sắt không có giá trị nghệ thuật nào cả. Cho đến khi xây dựng xong thì nó đã trở thành biểu tượng của Paris và là điểm đến du lịch hấp dẫn của nước này. Người ta ghi nhận được là có khoảng 37 cây cầu ở Paris bắc ngang qua sông Seine. Hầu hết thì những chiếc cầu này có ít nhất 100 năm tuổi và được xây bằng gạch, được trang trí bằng các tượng đá hình đầu các vị thần.
Vào khoảng năm 1190, vua Philip đệ nhị đã quyết định xây dựng pháo đài Louvre như một nơi phòng thủ bảo vệ thành phố trước nguy cơ bị xâm chiếm bởi cướp biển Viking. Đến thế kỷ 16 thì pháo đài này được trùng tu lại làm cung điện hoàng gia, và tới thời kỳ cách mạng Pháp thì cung điện trở thành bảo tàng. Những hiện vật ban đầu của Louvre chủ yếu đến từ bộ sưu tập hoàng gia và tài sản của giáo hội bị tịch thu trong thời kỳ cách mạng. Có những hiện vật được mua lại và cũng có những di vật và tặng phẩm cá nhân. Trong bộ sưu tập bảo tàng Louvre hiện nay có những tác phẩm nổi tiếng như là tượng thần vệ nữ, bức tranh nàng Mona Lisa và nữ thần tự do dẫn dắt nhân dân. Vậy là video của tụi mình tới đây là hết rồi. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo nhé. Bye!